Nào, chúng ta cùng đi học thôi. Cảnh báo với làm đọc trước khi chơi. Một lượng nhỏ người chơi sẽ bị ảnh hưởng thần kinh, tiếp xúc với phủ, ánh sáng nhất định hoặc màn game nhấp nháy. Ui, anh em cẩn thận nhá, cân nhắc trước khi xem ấy nhá các bạn nhá. Motherfucker below. Ui, thèm sai bị trưởng ấy nhở. Gì đây? Chúng chơi rất vui được thông báo rằng trò chơi đã được chấp thuận để được nhập và học vào trường ma thuật. Ui, với tư cách học sinh năm thứ 5. Học sinh năm thứ 5. Ui, là mẹ mình chuyển trường à? Chứ đéo phải là học sinh năm nhất à? Khóa học sẽ bắt đầu vào ngày 1 tháng 9. Đấy, các học cụ cần thiết đã chuẩn bị và gửi cho trò trên chuyến hành trình tới lâu dài. Trò có thể được cảnh cáo và có thể trò đã được cảnh báo đạo luật giới hạn phù hợp vị thành niên cấm sử dụng ma thuật ngoài dưới 17 tuổi. Tuy nhiên, do hoàn cảnh đặc biệt của trò, bộ rất đồng ý khi giáo sư Fucklick trao dồi trước London về lễ phân loại. Giáo sư Wesley. Ok, let's go, chơi đây. Ui, nhân vật à? Mình phải đẹp trai một tí. C. Đẹp trai đấy. I'm eager to get to Hogsmeade. I am indeed a student, but I could very... A few cobwebs and some dust. That was quite something. I'm eager to get to Hogsmeade. It was wonderful. I believe I'm really going to enjoy this class. Thôi phải giọng trầm hiểu không? Cô chọn độ khó à? Bình thường nhỉ? Cho nó giống người bình thường. Jikey Potter. Ô. Phù thủy hay là pháp sư các bạn? Thử chọn pháp sư nhá. Tài Pro. Đấy, đặt đơn giản. It appears we are almost ready to depart. Lên đường đi đâu vậy? It's a pity we didn't have a bit more time to spend on spellcasting. I presume you've been practicing the spells we worked on. I have, Professor. Well, I'm quite sure I've never seen anyone take so quickly to a second-hand wand. You'll be a force to be reckoned with when you get your own. Thank you, Professor Fig. I appreciate you working with me. Chuẩn bị nhập học đúng không? Oh, Eleazar! George, glad my rather cryptic description of our location did not thwart your finding us. I've apparated to more vaguely defined destinations than this. Though I confess I may have miscalculated slightly on my first try. Gave quite the fright to some theatergoers in the West End. It's been much too long. Hello, Linh nha, When I em. received your owl, I must say I... Bây giờ mới dậy đấy à? Best not speak here, Eleazar. Of course. Why don't we speak en route to Hogwarts? We have a start of term feast and a sorting ceremony to get to. Wonderful idea! As long as your young charge here doesn't mind me tagging along. Not at all, sir. Cái này game cốt truyện nên tôi không skip đâu nha các bạn nhá. Tôi phải đọc Ages since I've been to the castle. từng đoạn á. Would be good to see the old pile of rocks. Trong quá trình chơi mình bị giật lag thì các bạn bảo tôi nhá. Tôi còn sửa nhá. Ô, vừa tăng hình à? Ở phát men. Xem đi, đừng có bỏ qua. Glad I caught you before you left for Scotland. Bỏ qua là mất cốt truyện đấy. Just barely. And who is your traveling companion? A new student. New? Yes, sir. I'm starting school as a 5th year. Đẹp trai nhỉ? How extraordinary. It is indeed. None of the faculty has ever heard of anyone being admitted to Hogwarts so late. Nor have I. Of course, as the other 5th years will have been honing their magical skills for 4 years now, the headmaster asked if I could get our new student up to speed a bit before the term begins. Well, you couldn't have asked for a better mentor. Harry Potter. Professor Fig is not only an exceptional teacher, he's also a remarkably intuitive and gifted wizard.
Mr. Osric is prone to flattery. I dare say it's one of the reasons he's risen so far at the ministry. Have you seen this? Yêu tinh à? I have. Opinions differ as to how great a threat Ranrock really is. Although I've yet to convince my colleagues at the ministry, I believe he is a significant Cái gì đấy, mấy con ma à? And it was your wife, Eleazar, who alerted me to his activities months ago. Miriam? How? She wrote to me about Ranrock before she died, wondering what the ministry knew about his activities. Chắc chắn là biết rồi. Before I could respond, I received this. It was the last thing she sent me, Eleazar. It came to me via her owl, but with no correspondence. I can only assume That she had to get rid of it quickly to keep it safe. presumably from Ranrock. I cannot open it. Whatever magic protects this is powerful indeed. It looks like goblin metal. That symbol. What's that glow? I don't see a glow. Nor do I. Hay mở được à? Merlin's beard! How did you... Wait! We did. Ôi à? Giật hết cả mình. Hang on! Ôi lắm rồng đấy. Rồi xong. Give me your hand! Ôi à. Mẹ mình nhanh nhỉ. Xem như chúng ta đang xem phim các bạn. Are you alright? Tapro lên gì? You're hurt. Perhaps a bit. Take this. It's Wiggenweld potion. That stuff will right you in a second. 4 hoàng sinh dục. Hoàn sinh dược G để hồi phục. Ui, nước thánh đấy à? What Phim làm happened? đéo nước thánh này nhỉ? Poor George. I can't believe he... What the hell got into that damn thing? Attacking a carriage mid-air? A typical dragon would never... Professor? Sir, where are we? I'm not sure. But that key you discovered was clearly a port key. Port key. An item enchanted to bring whoever Dậy touches it to đi. a specific Mẹ mình ngồi place. hoài. I'm Bye, feeling mẹ better, đi đâu rồi? sir, if you'd like to look around a bit. I would. But stay close. We've no idea who created this port key. Or why. Chắc chắn là có một cái gì đấy xung quanh đây chứ nhỉ? Đéo có à? Wow. How far did that port key take us? Farther from London than the carriage travelled. Đẹp vãi cứt. We're somewhere in the Scottish Highlands. Sir, those ruins. Do you The think... port key was meant to lead us there? I do. This has not been the day either of us expected. But Miriam sent that port key to George for a reason. And I believe that she, and now George, died in pursuit of whatever it was meant to lead to. If you're sure you're all right and wouldn't mind indulging me, I'd like to have a look around. Absolutely, sir. Good. Let's see if we can find a path, however faded it may be. À, tôi chìa khóa bay mẹ đến đây luôn à? Chìa khóa giúp mình bay đến đây à?
Mind your step. Đợi em thầy ơi. Đợi em giáo sư ơi. Where do you suppose your wife got the portkey that brought us here? A good question. Miriam spent years searching for evidence of a long-forgotten form of ancient magic. Ancient magic? Ma Yes, thuật cổ a xưa. powerful magic wielded by a rare few that seems to have been lost to time. Hogwarts Castle was built by, and is itself a stronghold of that ancient magic. I don't know where she came into possession of the portkey, but I am certain it was to do with that search. Ah, Ghê vãi. there's the path down below. This way. But sir, why was your wife searching for evidence of lost magic? Miriam wanted to Nhà em thầy understand ơi. why such Hơi powerful lâu rồi đấy. magic disappeared from the wizarding world. Spoke of the good it could do. But magic is no different than any power. What really matters is the one who wields it. Cảm ơn Linh nha thưa em. Cảm ơn tin nhiều thưa các bạn. Is that ice? It's not cold enough here. It appears to be a sort of enchantment. Someone wanted to block this path. Thế ông Let's phá see some đi. of that one work you were practicing. Ui, mình được test gậy rồi. Focus on the center. Mình được test gậy rồi. Ấn. Trời. Excellent. Sử dụng camera lựa chọn mục tiêu à? Cái này tự target cho mình à? That was a bit rougher than I'd expected. Để bắn ông này nhỉ? Mẹ cái ông thầy này, mày nói ông nói hơi nhiều nha ông thầy nhá. Ông thầy này sợ chưa, sợ bắn cả giái. Ok, giờ đi đâu? Ah, up there. Oh. We're close now. It's just ahead. Ui, đây mẹ mới đi qua kiểu gì? Steady yourself. Gặp Linh nhiều nha thanh em. Reparo. Reparo. Để em giúp thầy. Thầy đã được à? Để em giúp thầy. Xây. Almost there. Ok thầy nhá. Xây. Quẩy lên. Phép thuật Magic. Why would someone have built this here? I suspect they valued their privacy. That portkey led us here for a reason. Let's have a look around for anything that seems out of place. Đúng, thử tìm kiếm đi, mẹ chưa tìm ra hỏi mẹ à. Minimap của mình. Điều tra này. Professor, it's a mural of some kind. Perhaps our host was a noted seer. Ui, đây là cụ Dumbledore à? Đó phải cụ Dumbledore. Chắc chắn xung quanh đây có gì đấy. Đấy, đây này. Professor, this statue... This may have been his home. Ồ, có cửa này. That enchanted crystallized stone again. But what could it be blocking?
What's this? Ủa, Professor Fig! cổng không gian à? Nhanh cụ lên, ông thầy. Lề mà lề mề. How odd. Why would someone have conjured that enchanted stone here? Đúng rồi, kỳ And thật. how is there a room behind it? So weird. What room? I don't see anything. There's that glow again. Chưa Like the hết buồn glow on đâu. the portkey container. Nhưng món quà không thể nào mà làm người ta hết buồn được, phải không? Người ta cần một cái gì đấy kiểu nó thực tế một tí. Điều tra xem nào. What in Merlin's name? Nhân danh Merlin. Godric's heart. Ô, biến Where mẹ vào đây are rồi. we? I don't believe it. Cái trông giống cái ngân hàng nhỉ. Mẹ thằng... Dậy đi. Dậy đi. Dậy đi. Mẹ Hello? tưởng đéo dậy. Giao dịch viên yêu tinh. Giao dịch viên là cái gì ta? Mua bán đây à? Hay là giao dịch viên ngân hàng? Nó giống với ngân hàng mà. It can't be. Mua hết pin á, lại còn có hết pin nữa. Just a moment. Ooh. Where are we here? Welcome to Gringotts Wizarding Bank. Biết ngay ngân hàng mà. Vault number 12, I presume. Precisely. The key? Your wife's portkey. Oh, yes, of course. This way, then. Ui, Stay khóa đi đâu vậy? À, đi tàu, đi tàu chứ không. After you. Đây là vô anh nha em. After you. Keep your hands inside Right the behind cars you. if you don't wish to lose them. Ui, đi tàu à? Đi cảnh, đi cảnh, đi How cảnh. many vaults are there in Gringotts? Hundreds. In fact, you'll see quite a few on our way to vault Đi number từ 12. anh ơi. As we speak, we're just beneath the main lobby. Ê, không đều, The nó nhìn vault thứ nhất you là see ui, at the new list. ê, Private entrances to the bank common at Gringotts? rơi anh ơi, rơi. Uncommon. Only one with great wealth or power, or both, could have arranged for such a service. You'll want to take a breath. A what? Waterfall washes away all enchantments. It's a security Để cho em measure. mùi mà. Experienced the thief's downfall before, have you? Heard of it? These are the lower vaults that we're passing now. How deep are we going? Đi bèn xoắn Vault vách. number 12 was commissioned shortly after Gringotts was founded over 4 centuries ago. It resides in the deepest part of the bank. Settle in. We've quite a distance to go. Da hơi đen con ạ. Ôi, về mình gặp chốt à? Vault number. Vault 12. Momentous day. Bộ... On your way. Mười hai là sao? 12 trông giống mẹ mình thì lừa lắm. Professor, the armband that guard was wearing was glowing. Like the glue you saw on the portkey container? No, darker. I saw that same glow on the dragon's collar. Yeah, what was that? We were just wondering about that goblin back there.
He watches over the oldest section of the bank. Rare anyone goes there anymore. Sao ngân hàng lại có này mình đi xuống mấy cái hầm làm gì nhỉ? Đúng không? Ngân hàng để rút tiền, lấy tiền thôi chứ mẹ xuống hầm làm đéo nhỉ? When was the last time this vault was accessed? A goblin has been stationed at my desk for hundreds of years. In that time, no one has visited Vault 12. Cái này giống như ở trong phong nha kẻ bàng ấy. Một là trong này có gì đấy, hai là kiểu chỗ này như ở chỗ cấm ấy, Vault 12. ở chỗ giam quái vật đấy. Mà ông này trông gian thế. Vừa đóng cửa ấy nhá. Rồi địt mẹ mày, nó đóng cửa rồi, thật rồi. I'm not sure. Sir, I wonder if you might... The instructions for Vault 12 indicate that I am to grant access to the holder of the key and then close the door. Biết ngay mà. Wait. Kiểu như mày tự tìm hiểu ấy. Professor? That was certainly unexpected. Let me think. Mẹ mày dăm There ba. must be something here. Revelio. Revelio, perhaps. Revelio? Đúng rồi. Yes, a revealing charm. No time like the present. Let's see what we're missing, shall we? Ready your wand and focus. Ô, là sao? À, phải chỉ hướng nữa. Ui, cái này là học à? Revelio. There, I saw something. Move a bit closer and try again. Ui, cảm ơn Thành Chí nhá. Thank you anh. Cảm ơn anh nhiều. Chú anh đây chắc đéo gì nhặt rồi. A door. Well, that's a start. There's that symbol again. Có. I don't suppose you see a way to... I do, Professor. That symbol has the same glow as the one I saw on the port key container. If what you can see reveals the way forward, then I dare say we are about to discover the secret of this vault. Đúng rồi thầy ơi, thầy nói chuẩn rồi. Để em mở cửa cho. Này, thầy lao vào này. Lumos! Tối thế nhở? This is no ordinary vault. I suspect we will need to earn our way out of here. What do you mean, earn our way out? Do you think this is some sort of test? I do. But to what end, I can't say. Stay close. There will be no disapparating if things go poorly. Not out of Gringotts. Mẹ sao thầy không chỉ cho em phép Lumos. Thầy đợi em ơi, em sợ quá. Thầy ơi, em sợ quá thầy ơi. Ê! Thầy ơi! I see something up ahead. What is it? That glow again, but on the floor. Ồ. Revelio. Lumos! What happened? When I moved towards the glow, it suddenly seemed as if the ground was swirling about. Are you all right? Yes, sir, I'm fine. Có cái gì dưới đất kìa? You seem to have caused the floor to change. That statue. What statue? Sao có bức tượng dưới đất I kìa? see some sort of statue, but only as a reflection in the floor. Revelio. I presume this is what you saw reflected in the floor. Ồ. It is. The reflection's still there, but the statue's positions don't match. Thế sai bức Wait. tượng à? When you moved, the reflection turned in the direction of the light. Perhaps you should cast Lumos. Đúng rồi. Mẹ em bây giờ mình cho học ạ thì Lumos.
Lumos. Lumos. Well done. Tai Pro. Now the reflection is turning towards me. It does follow the light. Đi theo ánh sáng à? Tức là ánh sáng ở đâu thì nó đi theo đấy. Thế phải chuẩn đúng chuẩn bức tượng đúng không? Đấy. Đấy à? Cú lộc rồi. Thế ngu rồi đi cùng. Nó thích cổ. Asio. Defendo. Levioso. Deposo. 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 Motherfucker. Bobo. Denbo. Exposo. Bobo. Mono. Levioso. Find the hole. Lú đáng nè. Oh, đau. Mẹ mặt mất cả. Oh, đau quá. Chơi nào ra. Vẫn thích rồi. Đuổi. Levioso. Confringo. Exposo. Descendo. Đuổi lùn. Deposo. Đấy là danh con. Stay close. Đứng gần tao, ok. Lumos. Cho em ôm thầy được không thầy? Rồi xong. Cút. Professor! Professor Fig! Professor, where are you? This isn't good. Where am I supposed to go? Thầy ơi. What's happening? The wisps of magic seem to be leading me somewhere. Đâu? Đấy rồi nha. Ah, that's where they're leading me. That glow again. Lumos. Lumos. Revelio. I suppose I'm on my own this time. It seems I have no choice. I'm going to have to fight my way out of here. Lumos. Phải kích hoạt đã. Đơn giản. Giữ quy để phản công và choáng kẻ địch với Stupidity. Stupidity là chiêu mới à? À, tôi vẫn làm mà. Đấy, chỉ cần giữ quy tiếp thôi. Đông quá. Mày làm sao? Danh con này. Mấy thằng danh con. Lumos. À, mẹ cái đợi à? Revelio. Lumos. Ánh sáng ở đâu? Ánh sáng nơi cuối con đường.
Em ấn chạy nãy giờ rồi game à? Game nó đéo chỉ sớm đi, em ấn chạy nãy giờ game mới chỉ. Ủa? Đi đâu vậy? Ủa, bây giờ phải chui vào đây à? Lumos. Màu đen trộn. Nước gì đây? Nước thánh à? There you are. How did you... What is this place? I don't know. But I found this floating above that Cái này basin. chắc là nước để biến thành nhiều mẹ That is Super the Idol đi basin. sâu dần cho mình thì thơ That is a trên. pensive for viewing memories. Hộp ký ức I à? wonder. À, cái này nó lưu giữ ký ức đúng không? Cái này uống vào là có ký ức của người ta đúng không? Kìa sao đổi phí thế? Follow my lead. Làm theo ta. Ô bú. À đéo bú à? Đấy à, xây nhà bằng cái này luôn. All is in place. The portkey is well hidden. Perhaps too well. I wonder if the path we've created... May be impossible to follow. It will only be impossible for one who cannot see traces of ancient magic as I can. Your ability to see what others cannot will not be enough, Percival. We are entrusting the one who embarks on this path with powerful secrets, with knowledge others will do anything to obtain. Yes, and if we are correct, Charles, the witch or wizard who completes the trials will have proven themselves worthy of that knowledge. And the responsibility Ui, that tức là chỉ accompanies có it. những người mà kiểu có kiểu sinh ra We've làm done all thần we can. thần thánh ấy thì mới xem được đúng không? Ví dụ như nhân vật chính ấy. Đi 3 mét rờ một lần á. Rờ một lần That's để what cho you nó see. phát hiện ra đồ à? The glow that surrounded them. Yes, sir. Astonishing. Can I see magic? Traces of an ancient magic, to be precise. The magic that Miriam had Hello em Hà always Chiêu nha, believed hello em. existed, but could never. Em Hà Chiêu vào tặng trứng anh đấy à? Miriam, and perhaps George, died in pursuit of knowledge that has been dormant for Medium. centuries. And you, it seems, are the key to understanding why. We were... It all looks rather different than it did a moment ago. Someone's coming. Who were they? I don't know. But, sir, you shouldn't be in here. I was right. Ranrock. Seems my reputation precedes me. I was beginning to think no one was ever going to visit Rackham's Vault. And why are you here? No need for that. Just give me whatever it is you found here and we can let bygones be bygones. Ông này như quỷ nhá. Sir, they have the key to the vault. Choose your next words wisely. I only meant that the instructions to Vault 12 were quite clear. Sir, I must insist. I was to grant access only to one with the key, and you didn't have. Mày. I have no patience for traitors. Now, where were we?
À, thằng cảnh sát kia đi mách kìa. Anything. Well, perhaps your young friend here will be more helpful. Ui, thằng này còn nhẫn Thanos à? Ui, ai đây? Khúc khích. Are you all right? Fine, sir. I've never seen so powerful a goblin. He seemed wholly unaffected by my magic. Thế do phép thuật thầy điểu. Do phép thuật thầy cuối. Ui, thank you PT nhá. Cảm PT nhiều. It seems those who set up the pensive, the locket, and the path to both wanted someone with your ability. Rất nhiều. Rất nhiều luôn. To end up here. Em cũng nghĩ là hôm nay em chơi cái này là không ai xem rồi đấy. Come. We have a sorting ceremony to get to. Chú Đôn chơi, chú Đôn đâu? Mót cầm súng á chú. Ôi, Mót cầm súng chơi nó mất chất cái game với thầy. À, chú Đôn ạ. Ui. PT nhiều nhá. Thank you em nhiều. Hôm nay X2 về em fan à? Wow. Và PT nhiều. Oh, what legacy man. Cháy thơ nhở. Nổ cá be rồi á đâu? Có cá be luôn á. Ui, hôm nay là hôm nhập học đấy. Oh, good. We haven't missed the sorting ceremony. I'm no expert, but that seems more appropriate. Ui, cảm ơn em Gia nhiều nha, thank you em nhiều. Thank you em. I need to study this locket as soon as I can, but first I must contact the ministry. They need to know what happened to George and be warned of Ranrock. Sau khi em tặng quà anh tỉnh vãi cứt luôn, anh đi học tiếp đây. All that's happened this evening between you and me. Of course, sir. Anh không bị buồn ngủ tí nào cả em ạ. Ready for the sorting ceremony? Nhập học rất là bùng nổ luôn, thấy không? Cái là quà kiểu tân sinh viên sao ấy. Quà tân sinh viên của PT tặng hay sao ấy. Cảm ơn em rất nhiều. Có gương mặt nào thân quen ở đây không ạ? Ví dụ cụ Dumbledore chẳng hạn. Black. Nhà Black này. Prepare yourself to meet the headmaster. Fig, nice of you to join us. The sorting ceremony's over. There were complications. Complications? It seems the goblin problem has... Goblins. I've no time for rumors, Fig, and I'm rapidly losing whatever patience I had left. If you're lucky, we might still be able to get you sorted this evening. Chưa phân loại à? Bây giờ mình phân loại, mình chọn ngành đúng không? I'll be in touch. Ok thầy nhá. Wow. Ê, cái này có kiểu kết bạn xong yêu đương được luôn các bạn. Thế thì vinh nhỉ. Thực ra là hồi xưa cháu kiểu cháu xem Harry Potter cháu cũng đéo nhớ cái gì đâu chú ạ, cho nên giờ mẹ chắc là chọn lại chắc cũng đéo biết chọn hệ nào. Ui, cái mũ này nói thật đúng không?
Ghê vãi. Nuốt mẹ đầu mình vào. Ah, yes. A bit older than the others, aren't you? You come here with preferences and preconceptions. Certain Mũ đọc vị ấy. Kỳ vọng rõ ràng. Có rất mong được chờ được khám phá này. I'm looking forward to exploring Hogwarts and the world beyond the castle and grounds. Indeed. Much can be gleaned by having an adventurous spirit, but your professors have a great deal to teach you as well. Ui, tức là mình chọn một cái nó sẽ ra một cái khác nhau à? Cái lối chơi khác nhau à? Một tinh thần rất I detect something in you. A certain sense of... what is it? Tham vọng à? À, cái này sẽ chọn theo tộc đúng không? Gan dạ là sẽ ra tộc kiểu trung thành à? Tôi nghĩ tôi là một người trung thành. A sense of loyalty? I believe myself to be a true friend. I know I value that trait in others. You do not give up easily, do you? You are undaunted by challenges that lie ahead. And your loyalty to a friend delayed your arrival here this evening. Perhaps you belong in Hufflepuff. Hufflepuff là cái gì? Nhà này mạnh không các bạn? Từ nha, tôi phải lựa chọn thật kỹ càng nhá. Cái này là kiểu cuộc quyết định của cuộc đời tôi đấy. Cái gì nhỉ? Các nhà trong Harry Potter. Hufflepuff. Đề cao sự chăm chỉ, lòng trung thành, sự quả quyết, tính kiên nhẫn, tình hữu nghị và chơi đẹp, chứ không phải ở năng khiếu của từng thành viên. Nhà này chứng tỏ là nhà này là chỉ làm lính thôi, hiểu không? Nhà này nó đéo làm kiểu địt mẹ làm vua làm tướng được. Tại vì mẹ mình trung thành, không có năng khiếu thì chỉ có làm lính thôi, đéo được. Ê, mình phải chọn nhà nào mà có ký túc xá đẹp cơ. Nhà này nhà lắm á, đéo được. Chọn một nhà khác. Ô, được chọn luôn này. Nếu mà Gryffindor nó đơn giản quá. Mình thích sự xảo quyệt, tham vọng và khát khao quyền lực, hay là sự thông minh, sáng tạo và lanh trí. Chọn nhà nào bây giờ nhỉ? Nhà đẹp nhất nào? Nếu mà chọn nhà này thì giống Harry Potter quá, hiểu không? Nó bị kiểu nó bị lặp form với cả phim rồi. Đấy, cho nên mình thử chọn một cái nhà khác được không? Ok Hoàng nhá, vào lớp đi em. Đang đến cái giai đoạn gọi là chia phân ngành đấy. Đấy, không biết thì anh em chọn phân ngành nào nhỉ? Cho tôi tư vấn với. Tư vấn cho tôi một phân ngành để tôi đăng ký với. Giỏi toán thì học Ravenclaw. Thực ra là cháu là giỏi về kiến thức chung chú ạ, chú Đôn ạ. Cho nên là cháu nghĩ là cháu sẽ chọn Slytherin à? Slytherin là kiểu phe xấu à? Nhưng mà chọn phe xấu có kiểu bị kiểu ghẻ lạnh hay là gì không các bạn? Nhà rắn á? Gì nhỉ? Anh Độ chọn nhà gì? Anh Độ trong team tôi là có anh Độ với anh Khôi chơi trò này rồi đúng không? Thì anh Độ chọn nhà gì, anh Khôi chọn nhà gì các bạn? Không, nhưng mà hơi mạnh thôi á. Ui, phải chơi nhà nào kiểu yếu một xíu, hiểu không? Phải chọn nhà nào yếu một xíu. Chú Đột chọn nhà rắn à? Giống như ở từng mức độ chơi game đúng không chú? Kiểu ví dụ cái này là dễ này, cái này dễ này, cái này trung bình này, cái này bình thường này, cái này khó đúng không? Kiểu đấy đúng không? Đau đầu ấy nhỉ. Ê, nhưng mà nhà nào kiểu ký túc xá đẹp nhất các bạn? Nhà nào ký túc xá đẹp nhất?
Raven đẹp nhất à? Thôi, mẹ phải đéo nói nhiều. And you've a ready mind, quick to learn. Tôi thích nhà đẹp. Chấp nhận nhà này. You belong in Ravenclaw. Ravenclaw, vỗ tay các bạn ơi. Yes sir. Cảm ơn các bạn nha. Yes sir. Oh, and one more thing. Due to the unfortunate injury on the pitch in last spring's final, this year's Gọt Quidditch mũi là sao? season has been cancelled. Ui, em gái này xinh ấy. Enough. Tôi It's sẽ tán not em as gái though đấy. I've banned flying altogether, but don't tempt me. You are here to focus on your academic futures. I'm sure you will have plenty to do before classes begin tomorrow. I said, I'm sure you all have plenty to do before classes begin tomorrow. Mẹ đuổi khéo thế. Ui, quên mất các bạn ạ. À, thế đáng lẽ mình phải nhìn gái một vòng đã, hiểu không? Professor Weasley, Nhìn xem cái would you hàng be nào so kind nhiều as gái to xinh. show our new student to their common room? I shall see Cho to lại it, được không sir. ta? Hình như gái tộc mình là hơi xấu hay sao ấy. Pleased to meet you. Nice to meet you as well, Professor. As Deputy Headmistress, it is my distinct honor to show you to your common room. Right this way. Toàn con quý It's tộc à? quite uncommon for a student to begin as a fifth year. Might be a bit of a challenge, but one I'm sure you're up for. Học phí I đắt am, hơn à? Professor. Chết mẹ rồi. This is the entrance to the Ravenclaw common room. You must solve a riddle to enter. Ồ, I won't be of much lại phải help, giải I'm đố à? afraid. This sort of thing has always confounded me. Địt mà. Tôi thích giải đố này. Who lived longer? The ghost Một vong hồn or hay the một con ma dỡn? poltergeist? Ma dỡn là con gì? Ghost or a poltergeist? A non-being can never have been. Ây da. Mẹ tự trả lời hộ Well mình done. luôn. Now, go on in and get some sleep. You have a big day ahead of you tomorrow. I shall be back in the morning to collect you for your first class. Thank you, Professor Weasley. You're welcome. I hope you enjoy your first night at Hogwarts. Sleep well. Thank you. Ôi kìa, để được xem phòng luôn. Phòng tôi như nào tôi còn chưa được xem các bạn ạ. Đây. Ui, nhìn tôi giống Voldemort vãi lồn đấy nhờ. Tóc vàng vàng một tí là Looks giống like Voldemort. everyone's gone. Better head to the common room. Ui, tôi thích màu xanh biển này này. Đấy, chọn nhà này là hợp lý rồi. Revelio. Nhà đéo có gì giấu. Đấy, treo lên được à? Ôi, địt mẹ cấu hình cao mà nhìn vào gương đéo thấy gì là sao? Ôi. Đi lên đi xuống nhỉ? Just have to wait for the right moment. Kìa, sao cho đi, còn mẹ chúng mày mới cầm đũa ra bây giờ. I suppose some introductions are in order. Ê, nhóc con. Ui, One moment. Watch this. gì đấy? What is this? Someone threw a dung bomb. Eo. Mẹ pháo thúi. That wasn't quite the reaction I wanted. Oh well. Right. What did you hope would happen? I suppose trai I đéo hoped it chịu would được. lighten the mood. Ravenclaws can be a bit on edge the first day of class. I'm Thế Everett, là anh by the em vào way. kênh nhá. You seem downright calm next to some of these characters, and you survived a rather harrowing Anh em nào trip chưa here. nhập học thì nhập học sớm nhá. Không, tôi địt mẹ mình một người tự tin. Tôi đéo lo lắng lồn gì cả. Đấy. Tôi rất mong vào ngày đầu tiên. I'm glad to be here.
Ready for classes to start? Đúng rồi. Good. Mình mẹ Glad to nhập hear học it. muộn 5 năm cơ Truly, mà. there's no Sợ reason đéo to gì. be nervous. Most professors are Học chậm firm 5 but năm mà fair. còn sợ, I còn mean, ngại, còn not lo. all of the tricks I play are as simple as a tossed dung bomb, and I'm still here. Wait, did you say most professors are firm but fair? Ha! I did. But probably best I let you judge for yourself. I do tend to push their limits. I should wander off before someone traces that dung bomb back to me. Nice meeting you. Đi mẹ chọn bóng phân lại chơi ngu học thật. Đấy, làm quen một bạn. Cái này không kiểu tự làm quen theo kiểu Revelio. I fainted trying to harvest a pufferpod the other day. Those spores certainly make you dizzy. Nói gì đây? Nó xấu bố mày à? magical herbs and fungi to herbology, and I left it in Cái greenhouse trưởng by nữa. the mandrake seedlings. Sharp was sorry I didn't have it for his class. Said I need to get my priorities. When my grandfather went to this school, Dilys Derwent was the headmistress. Marvelous. Hello em gái. Very highly regarded. Cái này không phải kiểu nói chuyện tương tác kiểu ai cũng nói được ấy. Cái này phải theo mô típ game rồi. Must be different. Starting Hogwarts in your 5th year. Hai cậu nói chuyện gì đấy? Nói xấu à? Đang khen tớ đẹp trai đúng không? Tớ biết mà. Xin xấu không? Đéo cho. I'm not sure this is the right spot. Ô, có ăn táo này. Táo chùa. Chào cậu nhá. I thought the boy was trying to be nice to me the other day. Offered to carry my books, he did. Ui xinh ấy. Chọn đúng I want him to be nhà in rồi the con ạ. perfect place. A place he'll be happy with. À đéo xinh lắm. But I can't seem to find it. Great golden gobstones. I want him to thrive here. Golden gobstones? Bi phịt vàng. My own little expression. I bought this Dittany seedling from home and I so want him to feel cozy. Dittany is amazing, isn't it? So much healing power in such a little plant. I've a bit of a thing for plants, as you can see. Tôi là Samantha. Pleased to meet you. I'm Samantha. Nice to meet you, Samantha. Is Dittany used in Wiggenweld potion? It is. Looks like someone's been studying up Ê, on nhưng their mà potion 4 making. nhà nhưng mà đều học Actually, một kiểu Professor một cái Fig told me about một the cái lớp Wiggenweld giống nhau hết potion. đúng không các bạn? Of Chứ đéo phải là course. bốn I lớp heard khác you nhau đâu studying đúng with không? him before term. He's an enigma, Fig. Teaches about theory, yet seems to know a lot about practical magic. Thầy Fig rất kỳ lạ. Thầy rất hiểu biết. Professor Fig does know a great deal about different forms of magic. Well, I hope he told you about more than Wiggenweld. You've lots to catch up on, I'm sure. Nhà này bị đi tù sớm à? Vãi cả cứt. Không, mình là một người lạnh lùng, mình phải chào luôn. It was nice to meet you, Samantha. Good luck with your Dittany. Thank you. And good luck to you too on your first day. Cảm ơn cậu nhá. Amit lông nào. That's just brilliant, Amit. Brilliant. You'd think you could... Đi tù là hết game rồi chú Đôn. Would you like to take a look? Ôi thế là mình chắc là mình vẫn phải mình phải much chơi in the game. chơi đi chơi lại cả 4 lần hiểu không? Sirius, Canopus, Vega, Chơi hết cả Arcturus. 4 nhà. I'm Amit. Pleasure to have you in Ravenclaw. Never met someone who's been so close to a dragon before. Can't say I'd recommend it, frankly. It's nice to meet you, Amit. I take it you like astronomy. Oh, yes. So much to be learned from the stars. Also, there's something about the open air and night sky above the tower. It's invigorating. You will adore astronomy. Professor Shaw is incredibly knowledgeable. Amit thả cá. Đấy, mình là một người giỏi ăn nói. I hope astronomy's on my schedule. Sounds interesting. I have good news for you. You are most definitely taking astronomy. It is required for all 5th years. You will be enthralled with the tower. Plus, a quality telescope can show you things you never dreamed of. I suppose I'll see you in class then. Yes. Oh, and speaking of class, better get to my first one of the year. Nothing like the smell of fresh parchment, is there? Be seeing you. Okay. Hey there, new Ravenclaw. Professor Weasley is looking for you just outside. You best not keep her waiting. Đâu, đợi tránh ra.
Đâu bà nào tìm tôi? Đâu? Revelio. Dưới à? À, chào cô Good nha. morning. I trust you're ready for your first day at Hogwarts. I've been dreaming of this day for a long time. Can't believe I'm here. Well, you are here. Make the most of it. Roleplay trong tù You only luôn nghe have hợp one lý nhỉ. first day at Hogwarts. Now, in light of your unique situation, joining us as a fifth year, you'll need to catch up with your classmates and not fall behind. Thì đi học ghét nhất là học Especially lại đấy as các bạn you'll ạ. be expected to complete your OWLs at the end of the year. Trở thành cú à? OWLs? Owls? Yes, your ordinary wizarding level exams. They will determine what type of career you can have when you leave here. After much discussion with the headmaster and the Department of Magical Education at the Ministry, we've devised something extraordinary to ensure your success. Here you are. Cái này là cái đéo gì? Kiến thức à? What is it? It is a wizard's field guide. It will help you to keep track of what you are learning so that you master all that's expected of a fifth year. You would be wise to take full advantage of this exceptionally valuable resource. Ồ, mất luôn. Thank you, Professor, but what do you mean it will keep track of what I'm learning? Ông kia giơ tay làm gì đấy? Perhaps seeing it in action will answer any questions you may have. Walk with me and we shall put it to the test. This way. Revelio. Ông này vừa giơ tay mà. The guide will give you opportunities to practice your magic and educate yourself about wizarding lore. Ê, tí nữa mình vẫn phải lên đấy là mình đọc mật khẩu à? I certainly would have appreciated something like the field guide when I was a student. Đấy, bắt đầu nhìn theo mình này. Why don't you cast Revelio on this bust and see what details the field guide can provide? Tượng bán thân Ravenclaw. Bức tượng bán thân này được tạo ra vinh danh nhà Ravenclaw. Ồ, lên sách này. SK mở cẩm nang. Ôi ôi, nhiều thứ phải làm thế. Revelio. Clever, isn't it? Keep your eyes open for more opportunities like that, inside and outside of the castle. Nhìn cái lồn này, nhìn cái lồn, nhìn cái lồn. Ông này nữa. Revelio. Ồ, cái này tít ở dưới cơ. No time to waste. You've classes to attend. Từ nha, em vào mở giường cái đã cô ạ. Cô ơi, từ từ cô ơi, có giường bên này cô ơi. Ui. Mẹ, cái bà lùn này, đợi đi. Cái cuộn làm gì? Con cho vui à? Revelio. Cuộn cho vui à? À, giải đố. Đợi cháu tí nhá, cháu giải đố cô ơi. 1-13. Revelio. Nhá. Mình chọn đúng hai cái trên tường này.
13, 21. Nhịn. Nó phải có một con số gì chứ nhỉ? Lấy thêm dữ liệu này. Thử nhá. Mẹ mày khó thế. Số 13, 21. 13, 21, 1 này lấy đâu ta? Revelio. Cái này hình như phải đi thu thập thông tin nữa hay sao ấy đúng không? Các bạn cũng đã biết là cái này thực ra nó chỉ có mấy cái thôi. Gửi nha. Ngựa với nhện này còn gì nữa. Revelio. Ôi, tí nữa tính sau mẹ. Tính sau đi. Đi cái đã. Giải được luôn á. Good timing. Thế đợi em tí. Perfect opportunity to show you how to use flue flames to get around a bit quicker. Your field guide contains a map of the castle. Open it up and find Central Hall. Oh. Cái này kiểu teleport à? Oh. À, cái teleport. Ô, ấn nhầm mẹ rồi. And here we are. Quite the time saver. These stairs lead directly to Central Hall. Revelio. Đợi cháu ơi. You can get almost anywhere in the castle quickly from Central Hall. Được chưa? Nhanh được chưa? Always something happening here. It's the heart of the hive. Our King's Cross station, so to speak. I'd rather have a teacher potions and shards. That should be all for now. You'll be expected to attend both Charms and Defense Against the Dark Arts classes today. And I'd like to be sure you get to Hogsmeade as soon as possible to replace the supplies you lost on the way here. Can you tell me more about the Defense Against the Dark Arts class? Defense Against the Dark Arts, as the name implies, focuses on how to defend oneself against the evils that lurk beyond these walls. A mastery of Defense Against the Dark Arts is required for those who aspire to become warriors. Fortunately, we are lucky to have the ever-gifted Professor Hecat in charge of our students' education in that regard. What will I learn in Charms class? Exactly what you might expect. Spells, charms, jinxes, all terribly useful. I think you will enjoy Professor Ronan. He's a clever and entertaining wizard, and a talented teacher. You mentioned Hogsmeade, Professor. Hogsmeade is the only all-wizarding village in Britain, and is home to an array of shops and pubs. You should be able to find all of the school supplies you require in Hogsmeade. You will also, I imagine, enjoy many a butterbeer there with friends in due course. Thank you, Professor Weasley. A lot to absorb on your first day, and you have much to learn. Happily, your professors have agreed to create additional assignments for you outside of class. You'll be up to speed in no time. Judging by your adept use of Revelio earlier,
I'd say Professor Fig succeeded in at least showing you the basics. Cô nói nhiều, cô nói ít He's thôi. been Cháu rẻ terribly đúng thôi. vague as to the events preceding your arrival, specifically about what happened after that awful dragon attack. My suspicion is that there's more to the story than a search for belongings and an extended trip up to the castle. Ta nghĩ rằng việc thầy ấy đến lâu đài muộn có nhiều chuyện đằng sau chứ không phải. Con nghĩ là không phải đâu à? Nên giấu hay nên nói nhỉ? Nên giấu đi. I'm sorry, Professor, but I'm afraid that's all there is to it. Almost precisely what Professor Fig said. Speak of the devil, Professor Fig. Your ears must have been burning. Oh? Yes. Đấy, hợp lý You không? seem to have provided Không our nói new dối fifth cái là bị year lộ with a ngay. solid foundation in the basics of spellcasting. I'm afraid I can't take all the credit there, Professor. They've a rare aptitude for magic, it seems. Well, I'm just glad you both arrived in one piece. Perfectly good boats and carriages to Hogwarts, and you chose to fly in the path of a dragon. I wouldn't say I chose the dragon's path, Professor. Rather unfortunately, it would seem that it chose us. Very It's well. to us. Enough chit-chat. I need to get to class myself. Let's Might go. I rely on you, Professor Fig, Cô to nói nhiều quá explain cô ạ. the details of the field guide's map? Cô nói cháu sắp buồn ngủ luôn rồi cô. Thank you. Cháu mắt hít díu vào luôn rồi. Good luck today. And remember Đấy, to cô vẫn cứ use nói. your field guide. It will be invaluable to you. And invaluable to me, as I'll be using it to keep Ui, up to date on cái your game này mà progress. kiểu làm kiểu Yes, mình Professor. làm kiểu hiệu ứng Come mà and kiểu find me in my classroom after Mà- you've mà attended mình both dùng- classes today, and I'll explain more about those assignments mình I kiểu mentioned. mình dùng And trưởng we'll ấy. see if we can't Xong rồi get kiểu you to tường đổ hay là cái gì Hogsmeade nữa for those thêm vào supplies. đây nữa thì thôi nhờ mẹ mình game chắc phải nặng vãi cứt. Ô, sao phép thuật mình ít thế? Từ nhá. Do you happen to have anyone there? Cái này cái gì ta? Revelio. Only I can't remember where I put mine. Cái này là cái gì sao đỡ được nhỉ? Have you ever visited Mẹ không đi quá cơ. It's good to see you, Professor. And you. I was hoping our paths would cross today before you immersed yourself in studies. Did I hear you masterfully evade Professor Weasley's interrogation regarding our late arrival? I did my best, but I'm fairly certain she suspects that we're not being entirely forthcoming. Yes, well, Professor Weasley is a brilliant and astute witch. It was right to keep the details to yourself for now. We don't know where this path we've embarked upon will lead. It may require a bit more flexibility with your time than she would approve of. And she may feel obliged to share details with the headmaster that would be better left between Hiệu us. trưởng mấy đời là toàn thấy Black đúng không? Good. Now, as capable as you are, I believe the ability you possess obliges you to be well trained. Happily, you have the benefit of an exceptionally skilled team of witches and wizards to guide you. Speaking of guides, and so that I may avoid another not-so-subtle reproof from Professor Weasley, why don't I show you the clever enchantment we included in the field guide's map? Unfold it and have a look. Lại phải đọc sách à? Mẹ em thì biểu tượng đại diện cho nhiệm vụ chính. Cái này là nhiệm vụ khó à? Nhiệm vụ mở khóa. Kích hoạt nhiệm vụ. Cần cấp độ. Theo dõi một nhiệm vụ chính để tiếp tục. Lấy vi xỉu. Mình học cái nào trước bây giờ? Học nghệ thuật hắc ám đi.
Đánh dấu nhiệm vụ này. The map is enchanted to help you find your way. This will be incredibly helpful. Thank you. Now, sounds like you've quite a day ahead, what with classes and a trip to Hogsmeade for supplies, including your own wand. You'll enjoy Mr. Ollivander. He's an exceptional craftsman and a good friend. I shall reach out when I have more information about our mysterious locket. For now, focus on your classes and pay attention. More than your owls may hinge on the magic you are able to master within these walls. Tôi đã hiểu. Obviously, I Cái này cái gì đây? Hello. I don't believe we've met. Oh, hello. I'm Lenora. Pardon me if I seem a little distracted at the moment. Everyone thinks I'm utterly balmy. Samantha thinks I'm potty. But it's this painting. I never noticed it before. Đâu? If I know Hogwarts, and I do, an empty frame doesn't appear for no reason. Con này giống lừa đảo mình nhá. Something more to this. Have you gained any insights about the painting since you've been studying it? I did discover that casting Lumos has an effect of some kind. But I'm not sure what to do next. Are there any other empty paintings like this around the school? Bảo sao mẹ mình cùng tò câu đố với mình. This entire place is somewhat of a riddle, to be honest. If I can work out the riddle of this one, I'll know what to do with all of them. As good a place as any to begin. If I have the time, I may look. Could be intriguing. I've been racking my brains long enough. I hope you'll have better luck than I have. Do come and find me if you stumble on something illuminating that solves the mystery. Revelio. Cái này chắc chắn là có một phép thuật khác. Phép thuật bướm Winix. Mở cửa đi. As far as I can. Từ ra tôi phải giải cho bằng được cái lúc nãy đó. Giải thì ở đâu nhỉ? Tháp đúng không? Phải giải cho bằng được cái này đã. Xong rồi đi học sau. Học là chuyện cả đời, hiểu không? Giải đố là chuyện của thời hôm nay. Revelio. Thì có thể là một con nó sẽ là một số các bạn ạ. Tôi nghĩ là thế. Nếu như mà tổng 3 con này lại thành 21 à? Tổng 3 con lại thành 21 thì có phải là nhưng mà số thứ tự của từng con ở đâu, lịch kiếm ở đâu, làm sao kiếm được ta? Dự kiện các bản dự kiện mình đéo biết là ở trên nó ở tầm nào ấy chứ. Trên này còn dự kiện không? Hay là nó chỉ quanh quanh đây thôi? Rồng ở đâu nhỉ? Rồng là bên này. Nhện là đâu? Ôi địt mẹ mày, ông này giật hết cả mình. Nhện bên này. Nếu như mà xếp theo hình tam giác thật sự ấy, nó sẽ cách hai cạnh đúng không?
Thì 13 nó sẽ là con này, con cú à? Bên kia là con cú à? Thử nhá, thử theo suy luận của mình. Con cú à? Nếu như mà con nhện ở đây nó sẽ thành tam giác, là thành con này với cả là... Anh em có thể cho tôi thêm manh mối không? Thể đi mẹ tôi bí quá. Tôi bí quá. Anh ơi, biết đáp án người chỉ em với. Em chỉ thấy hộp vàng ở bên trong thôi, em đéo thấy mà mật khẩu ở đâu ấy. 13, 21, 21 trừ 13 bằng 9 bằng 7 bằng 8. 8 trừ con rồng là 0, 1, 2, 3 là bằng 5. 0, 1, 2, 3, 4, 5 là con đầu buổi này. Lần này đéo được nữa, rộng bịt mồm mày. À, thấy chưa? Thực ra là tôi tìm ra gọi là cái phương án rồi, nhưng mà tôi không linh hoạt được cái này là từ 1 thành 0. Và tôi cứ tính là con này là số 1 cơ. Thế mới hãm lồn. Thực ra câu đố này cũng đơn giản phết đi mà. Canibet là cái đéo gì? Trông ngu lắm. Mặc kệ cho nó khác biệt với người bình thường. Ok, cuối cùng cũng giải xong. Rồi bây giờ chúng ta đi học thôi. À, đi vòng xa thế. Đi học lớp nghệ thuật hắc ám nào. Revelio. Đây có một bức tranh này. Bức tranh con bướm. Cái bức tranh này mình có giải được luôn không? Hay là sau này mình mới giải? Revelio. Giật thế nhỉ? Đây là nhà ai đây? Revelio. Ồ, bọn này có gì đây? Cái bị dò đường à? Tò mò nhỉ? Kiểu mình sẽ bị tò mò xem mẹ mình sẽ review liền được cái gì ấy. Revelio. Hơi giật. Con có thấy hơi giật không? Ô, cái này nãy vừa đến mà. Đéo tele nhỉ? Bực thật. Ủa? Anh tele đến đây mà ta?
đưa đéo tới đây được. Dùng là gì đây? Ô, Good thing Professor Weasley the wrong theory. mình điều khiển được à? Revelio. Ui, câu đố mới, câu đố mới. Giáo sư Black, tôi thể đề xuất cấm dùng phép trong thư viện không? Ai đó la lẻn vào khu giới hạn và coi thư viện như thể dân riêng để luyện tập những thần chú mới nhất của mình. Wow. Thế là mình bị phạm luật đúng không? Tại vì mình đang dùng phép. Revelio. May chỉ để chơi thôi. Tôi đổi mũ vào cho giống mẹ mày sư sinh á. Ô, level 2 mới đội được. Sao mở kho báu này nhỉ? Chắc chắn là có đường đi vào. Revelio. Cái lẻ. Đi học đấy ạ. Bây giờ đi học rồi. Ui, lại có một cô giải đố này. Next you are. Để tôi. Oh, the Tôi nghĩ mấy cái form giải đố nó như nhau thôi. Đấy, biết ngay mà. Ui dồi ôi. Phá đảo còn gì nữa. Biết được mẹ công thức rồi. 1 chấm là say đắm. 1 chấm à. 21 trừ 11 0 1 2 3 4 5 6 7 8 9. Ồ. Này hoài nhá. Cái này nó hám này. Tại vì nhá, bắt đỉ mà xem. 0 1 2. Nếu mà là 2 thì là 13. 21 trừ 13 không mấy? 8. 0 1 2 3 4 5 6 7 8 con nhỉ. Đấy. Ôi đi, mẹ à, 12 con lận. Nhưng mà dễ, cái này dễ. Cái này con 9 này. 17 trừ 9 bằng bao nhiêu? 0 1 2 3 4 5. 5 cộng 9 bằng 14, 14 trừ 3 0 1 2 3. Con rồng. Thực ra công thức nó đéo liên tục, nó đéo kiểu khác nhau ấy. Nó cứ là một công thức thôi à. Revelio. Dễ. Game trẻ con. Nó đéo có gì kiểu mới lạ tí nhỉ. Ồ, kính mới này. Level 2 này. Ôi, huyền thoại luôn mà. Ngon thế nhở. Wow. Ui, đẹp thế. Các bạn xem có bị giật không? Revelio. Wyvern là một loại rồng này. Cái loại rồng Wyvern này tôi thấy nhiều lắm. Rồi level 2, level 2, level 2, level 2, level 2 rồi mặc đồ được.
Đấy, trông tôi giống mà mình bị tâm thần rồi đấy. Revelio. Mèo. Ui, cầm PT nhiều nhá, thích em. Mèo ai đây? Trông hơi a đùi nhỉ, nhưng mà mày tăng tỷ số cho mình các bạn ạ, chỉ phải mặc thôi. Cầm PT nhiều, thank you em. Ui, lại lổ rồi, lại lổ rồi. Quay cho kho báu à? Con mèo để làm gì anh chú Đôn nhỉ? Ui, cầm PT nhiều nha, thank you em nhiều. Em lổ quá trời luôn PT ạ. Em lổ anh ra nước rồi. Revelio. PT nhiều nha, thank you em. Vuốt dạo. À, tức là kiểu vuốt khi nào nó cho thì thôi đúng không? Hay là thỉnh thoảng nó cho nhỉ? Thỉnh thoảng kiểu nó nâng lên nó cho ấy. Không thì thôi. Revelio. Video. Hơi giật nhỉ? Tôi nghĩ tôi phải giảm cấu hình xuống nó đỡ giật. Chơi trên stream thì nó hơi giật thế thôi, nhưng mà tôi chơi lại mà không stream vừa lắm. I do not pay for all your school things to be rewarded with a house full of exes. Your father's instant monkey getting horns removed, and it's taken the house. Kia ở đâu vậy? Never forget what that Hufflepuff girl said in 1421. What lovely stone. Oh, that's class, that is. Revelio. Xếp ở đây đéo đu. I've always said that travel broadens the mind. Tí này là phải cứ đi tí là phải review liền lên. Ô, em mở cái gì? Hey, hell boy. Lumos. Revelio. Đây phải dùng pháp thuật khác rồi. Mẹ mình nhìn cái cạc nó cứ nhìn theo tôi à. Revelio. Lên tầng nữa. Ôi, ở đây là có giải đố này. Oh. Lumos. Mẹ, hóa ra là thế. Ui đi mẹ bom thối hôi quá. Đéo đi đường này hôi lắm bạn ơi. Hello. Revelio. Interesting attire. Oh, baby. Bắt chuyện với anh à? Đừng cụt à? Đâu nhỉ? Ê, game này có phải ăn uống gì không ta? Ui kìa, bắt nạt tao à? Mẹ đánh nhau không? Wouldn't be surprised if Professor Binns bored himself to death with one of his history lectures. Cái thằng Fertility này. Biết anh tao mẹ mày trùng trường Fertility không? Biết anh Phùng Thanh Đột không? Hả? Mẹ biết anh tao mày trưởng của Fertility chưa? Mẹ danh con này. Revelio. Học thôi. Ui mấy thằng này trưởng tôi sao con trưởng có chết hết. Is that all you've got? Yeah. Levioso! Professor Hecat! Perhaps you'd be good enough to blast each other to pieces in your own time. I get new students every year, but I only have one Hebridean black skull. It was a token from the Great Poacher Raid of 1878. No doubt you've heard of it. Now, you may be asking yourself how an old woman like me single-handedly took out the largest poacher ring in eastern Wales and lived to boast about it. Knowledge.
much. To the wise, age matters very little. Today we will review a spell that has saved me from death at the hands of dark wizards more times than I care to remember. Levioso. Levioso? A levitation charm? Levioso! A surprised opponent is a weak opponent. Care to defend yourself, Master Pruitt? No? One thing I've learned as an unspeakable is the value of simplicity, especially in the heat of battle. Now, let's practice what we've just learned, starting with something small. Levioso. Levioso. Ồ, học dễ thế mẹ mình. Now, let's try something a little larger. Let us begin with the basic cast. See how the dummy deflected your cast? This time, cast Levioso first, then the basic cast. Remember? Levioso. Good. Now, well done. Levioso. Levioso. Ủa? Tụi mà. Levioso. Good. Now, the basic card. Very good. But the best way to practice is by dueling. We'll start with you two. Duelists, take your marks. Time for a proper Hogwarts welcome. Now, I want a fair duel, using only Levioso, basic cast, and Protego. You may begin. This should be easy. Protego! Stupid Protego! Complicates things. Good form. I know. Levioso! Stupid Levioso! Let's just say... Mày ai con chó này, con chó đi. Con bố mẹ đánh bay khỏi bàn luôn. Not bad for a beginner. You give as good as you get. Danh con. I put you on the spot, and you rose to the challenge. Points to Ravenclaw. Thank you, Professor Hecat. Glad to have the opportunity to practice. If what I've seen today is any indication, we can expect great things from you. Xin giới thiệu cô cháu là mẹ học sinh giỏi nhất là con mẹ ở cái khối này luôn đấy. They are capable of achieving it, and they must achieve it. A classroom duel is one thing, but battling goblins is a different kettle of Grindylows entirely. Understood, Professor. So, I'd advise cháu you là tài to keep pro, practicing whenever you cô can. hiểu độ professional của cháu như nào. Mr. Sallow will have some ideas for you. Again, well done today. I shall reach out soon with additional assignments. All right. That's enough spectacle for one day. Class is dismissed. I'd hate to face Professor Hecat in a duel. Ui, em thấy anh bắn kinh không em? Bà ơi, ngoài ra Refund. Always thought Levioso was for first years. Not anymore. Đúng rồi, mẹ, thực ra đối với anh ấy là phép thuật nào trong tay anh cũng nguy hiểm cả, em hiểu không? Đấy, em hiểu chưa? Em You ơi. dueled Sebastian. He's strong competition. Well done. Ui dồi, rõ ràng anh là kẻ mạnh nhất thì làm gì có ai mà mạnh được hơn anh, đúng không? Đấy. Oh, I'm not much for dueling. I prefer to keep things friendly. Ê, nữ tính ấy. Ui, nhưng bạn cậu xinh ấy, cho tớ số làm quen được không? Ui, bạn nữ người xinh à? Cái này không có kiểu làm quen kiểu
xây dựng mối quan hệ ở trong game nhỉ? Nice Danh con, đánh nhau. I enjoyed that. Well, that duel was quite something. Everyone will be talking about it. It was certainly good practice. Practice? It felt more like I was dueling an expert. Sebastian Sallow, by the way, didn't expect a new student to be so deft with a wand. Then again, perhaps this wasn't your first duel. Trận đầu mà. Mình cái này nói thật không nói dối nhỉ? Hay khiêm tốn thì không, mình phải khiêm tốn một tí. Thôi mình địt mẹ mình phải kiểu oai tí không, nó mới nể. I've dueled enough. Consider yourself lucky I held back. Fair enough. You owe me an honest duel when you aren't. Danh con. You might be a perfect fit for a certain exclusive, unsanctioned dueling organization. Ui, đánh nghe được kiếm tiền được ấy. Nghe hấp dẫn này. Exclusive and unsanctioned. Count me in. Excellent. Knew I was right about you. Như đi cái này xong If you want to get the most out of your time at Hogwarts, you're going to need to break the rules now and then. Whether it's joining a secret dueling club or sneaking into the restricted section of the library, you just have to be clever enough not to get caught. Thank you, Sebastian. I'll keep that in mind. Good. Pleasure chatting with you. I'm sure I'll see you soon. Perhaps somewhere unsanctioned? We'll see if your performance today was sheer luck or actual skill. Look for Luke and Brattleby near the clock tower entrance. If you're interested. Bố mày hỏi thôi, bố mày đéo quan tâm nhá. Till next time. À, hay là nhiệm vụ nó bắt thế nhá. Protego! Revelio! Ô, hỏi cái đó gì à? I can't believe Black is still the headmaster. He obviously hates the job. It's not like If you know the right spells, it's dark wizards that'll fear you, not the other way around. That decision was the icing on Nó câu vậy, ai không biết vậy. Em mở khóa như nào ta? Levioso! Đã được. Lumos. Revelio. Vừa học người khác à? Học tầng trên. Học cái gì đấy? Làm cũng nước ấy. Nước chua mà. Ê sao địt mày 3 thằng Gryffindor mày tự nhiên có lạc đâu thằng Ravenclaw ở đây vậy? Thề. Mũ đồng xoay. Revelio. Ui, xin giới thiệu với các bạn, đây là bức tranh về một nàng pháp sư gọi là không đến được với tình yêu của mình cho nên bị thiêu các bạn ạ. Đấy. Trong quá trình gọi là tìm hiểu game tôi đã có đọc qua bức ảnh này. Đấy. Bức ảnh nên thể nhìn thế thôi nhưng mà nhiều ý nghĩa lắm. Đấy. Tức là ý nghĩa rằng là mặc dù mình không sống được với cả đam mê của mình nhưng mình vẫn phải kiểu enjoy it ấy. Đấy, kiểu đấy. Vẫn phải theo đuổi nó. Revelio. Lumos, cái này phải soi Lumos. Ui, bức ảnh này giống như một cái đường tắt. May we talk about this? Oh. If I could undo all that happened that day, lùn dưới. Có ma kìa. Revelio. Ui, chỗ này đẹp. Ui, cưỡi chổi kìa. Khi nào mình mới được cưỡi chổi? Đây đéo có tượng đéo. Có mèo. Vút mèo cái. Từ nhà tôi vút mèo tôi đi đái cái các bạn, buồn đái quá. Ôi mình nhìn nãy vào đường nào vào đường này. Ô, tầng trên nữa. Này
game này cứ phải đi tí so tí. Wow. 38 vàng. Lumos. Revelio. Mẹ mình nung đồ à, nung đồ nhà vệ sinh à? Cái gì vậy? Nấu đồ trong nhà vệ sinh này. Cứ phòi lên kìa, eo kinh vãi. Mình còn phải lên nữa. Đã mở được. Cái hòm này sao mở ra? Revelio. Cứ phòi lên này. Đéo phòi à? Không con bướm ấy. Lumos. Bướm này phải dùng Lumos. Đi theo anh. Các bạn có cảm giác hơi giật không? Revelio. Nếu mà giật thì để tôi giảm cấu hình xuống thấp nhá. Chơi cho nó mượt. Trông cảm giác là hơi giật rồi đấy, máy mẹ yếu đấy. Professor Ronan tends to go on a bit. We sometimes have to remind him to finish the lesson. Some of us don't necessarily want him to get back to the lesson. On that small Hufflepuff. I found it rather boring, although, in all fairness, đéo đấy. Đi nào nhờ? Here, behind you. There is an open seat here. Oh. Hello, I am Nettie. So you are the new student. Have you met Professor Ronan yet? Shall we begin? Welcome to year 5 of charms. Now, this will be a crucial year in your education on the art of charm work. But I am confident that we will take hold with the passion and rigor requisite of such a challenge. Right, now everyone, please open your textbooks to page 517. But before we begin, can anyone here tell me the difference between the incantations of the color change and growth charms? Bùa tăng trưởng á? Anyone? Anyone? I am afraid it is too late to study now. My, the summer months must have really taken a toll on you all. By the looks of it, you all spent your holidays practicing Obliviate on one another. Do you even remember how to perform a basic summoning charm? Well, it seems that we are in dire need of review. Everyone get into pairs and take positions on opposite sides of the classroom. Now let's put those textbooks to use as the blunt objects you so believe they are, and take turns summoning them out of one another's hands. Only one book will be needed per partnership, Miss Dale. Thank you. Get into place now. Accio. Cái này là kéo đồ về à? Accio. That is not bad. You are a swift learner. I see a lot of potential, but remember, potential is nothing without practice. Keep at it. You might just rival Miss Onai here. Very good, everyone. That's enough of that. Well, as you all seem to have the basics down, and it is an exceptionally lovely day, I was thinking that we might have ourselves a little excursion outside for a spot of fresh air. After me. After me. Ui, ra đường hít khói à?
Các bạn xem có bị giật không các bạn? I've always found that fun goes hand in hand with mastery, as I'm sure the Quidditch players amongst us would agree. So, what better than a bit of sport to put our prowess with the summoning charm to the test, right? Ui, xây nhà luôn này. So why don't we have our newest student start us off? Kéo về à? Very simply, cast Accio on one of the spheres and relinquish your charm at the last possible moment. Now, that's it! Not to worry. À, nó phải kéo phải tham minh nữa. Splendid! Excellent! Don't lose your composure! À, không được kéo mạnh quá à? Very good! Points to Ravenclaw. But there's certainly no sport in playing without some friendly competition. Khó phết đấy. Miss Onai, would you care to give our new student a bit of a challenge? Come on up. Mẹ nó có lăn nữa chứ. You'll be the blues just as before, and Miss Onai, you are playing red. Clear? Clear? Yes, sir. Yes, sir. Chơi đi. Chơi đi em này. Chơi đi. Lượt của em đấy. Ồ, con này trông có vẻ 50 điểm đấy. Ôi ơi. Vãi lồn smooth à? Ôi. Xin cậu ấy. Ôi được rồi, để tớ thể hiện cho cậu xem nhá. I know everyone is watching, but you are doing quite well. Ôi. Happens to the best of us. À, phải ấn một lần nữa để thả. Ấn một lần nữa để thả các bạn ạ. Mẹ, khó thế. That is how it's done. Mẹ, tới giờ đánh nhau rồi cậu ơi. Mẹ, chơi gì là xuống phụ rồi. Watch this. Con này lăn được chậm thế nhở? Mà mình lăn nhanh vậy cứt đấy. Cái nó điều khiển được đéo đâu. Accio. That's it. Chơi lại được không? Biết chơi rồi. Mai tuổi lôn. Đấu lại được không? Thì Let us make this a bit more interesting, shall we? Zig zag à? I think we are well past interesting at this point. Hơi một chạm rồi. I'll say. Enough chatter. Focus now. You will need it. This round settles it all. Let us see this. Nó đẩy ra. Ôi kìa, vãi lồn đéo rơi mà. There we go. Vãi lồn ra. Mày hack à? Accio. Thôi, đấy. Thấy không? Bây giờ đấu lại em, mày tuổi lồn chứ cái tuổi. Here we go. Anh xa ghê đó. Ghê đó bà. Ghê đấy. Xem cái này. That is how it's done. Xem cái này. Tôi chỉ làm một lần cho cô hiểu nhá. Cô hiểu vấn đề luôn. Hiểu. Not to worry. Watch this. Chết cụ rồi. Ôi dồi, nó 50 điểm nữa. Thôi, cô vô địch cô vô địch cô làm bố tôi đi, cô làm mẹ tôi đi. Oh dear. Chết mẹ, quên là nút thả ra các bạn ạ.
Quên. Very good, both of you. Well done. Quên là nút thả ra thôi. Thực ra là kiểu tôi nhường con gái mà, chứ bây giờ mẹ mình một thằng con trai lại đi thắng con gái đúng không? Đấy. Làm tổn thương con gái là không được, hiểu không? Đấy, phải thả ra con gái thắng. Class is dismissed. Gather your things on the way out. Well done back there. You took the loss in stride. Didn't want to go too easy on you. Took me weeks to become proficient with Akio. Took weeks for me to get anything right when I transferred here. It gets easier, I promise. Tôi tự lo được. Thank you, but I've been holding my own. I appreciate your confidence. I transferred here from Wagadu just before my 4th year. Tôi nhường cậu thôi. Tôi biết cậu là con gái, cậu kiểu yếu đuối không? Before I knew it, we tôi had mà thắng left cậu là cậu Uganda khóc mẹ and luôn were đấy. halfway around the world at a new school in a new country. Is Wagadu much bigger than Hogwarts? Wagadu School of Magic is the largest wizarding school in the world. So yes, bigger than Hogwarts. But it never seemed intimidating or overwhelming to me. It always felt like home. Is Wagadu a castle like Hogwarts? Its address is Mountains of the Moon. It is not so much a castle as a beautiful edifice carved out of the mountainside. I remember the first time I saw it, the mist was so thick I could hardly make out anything at all. And then it just materialized before me, this enormous school that seemed to be floating in midair. This may seem an odd question, but is magic the same there as it is here? Mostly, yes. But I did have to learn how to use a wand when I arrived here. Hardly anyone at Wagadu uses one. Ở đây không dùng mà. You can cast spells without a wand? Oh, yes. I find wandless magic to be much more instinctive. Not to mention quite convenient if one is without their wand. I must admit, however, that I am growing quite fond of using a wand. It seems very dramatic. It's nice to learn about another wizarding school. Thank you for asking. I do miss Wagadu, but I am glad to be here at Hogwarts. I think Professor Ronan wants to talk to you. Better not keep him waiting. Until next time. Okay. Tạm biệt nhá. You can use a word if you would. If you're so inclined. You wanted to speak with me, Professor? I did. I trust your first charms lesson lived up to expectation? Well, an outdoor competition wasn't exactly the lesson I was expecting, sir. What charm is there in the expected? Miss Onai is a talented witch. Take it in stride. One often gains the most from the battles one has lost. Of course, Professor. It was a challenging match. Miss Onai is always a fierce competitor, though I sense that she is a bit distracted of late. Now, Professor Weasley has asked that your professors give you instruction outside of the ordinary curriculum. Expect to hear from me soon regarding a special assignment that I am preparing for you. Ok thầy. Revelio. Có gì đây này? After my brother learned the summoning charm, it was Professor Ronan reminds me of my grandfather. Loads of wisdom, but a... Hello. How's your first day coming along? Hello, Samantha. Nice to see you again. I wondered how your first day was going. You certainly seem to hold your own in charms. Ôi giời. Bài học cũng không quá khó. Đấy. Thank you, but it really wasn't all that challenging. My brother William would tell you not to be so humble and to trust your abilities. Then again, he tends to be a bit overconfident in his. Well, better see to my charms homework. I find Professor Ronan's lessons a bit more challenging than you do. Thế rồi á? Revelio. Bây giờ mình làm gì nữa? Nhiệm vụ phụ đã khả dụng. Để nhiệm vụ phụ làm xong đi tù mất.
vô phủ đâu. Có cái tai le nào nhỉ? Đây, có tai le ngay cạnh này. Nhắm phá đảo khung á? Có chứ, chơi phải phá đảo chứ anh em. What about the room, Professor? I was thinking the same thing, Deke. Perhaps you could help. Ồ, học mình luôn. Oh, excuse, Deke. Ah, there you are. Kèm 1-1 luôn à? I trust your first classes went well? They did, Professor. I heard as much from Professors Heket and Ronan. Seems Professor Fig taught you quite a bit before you arrived. I'd wager there's a good deal more to your travels here than what you've told me, isn't there? Nhìn mẹ, bây giờ còn đéo biết ông kia nói chưa hay là ông kia chưa nói. Ông kia mấp mả này, mấp mờ này, mập mờ này. Khó thế nhở? Đấy, biết ông kia khai chưa nè. Thì khai rồi thì cũng phải nói với tôi chứ đúng không? Đấy, không. Nothing more, Professor. I see. Like trying to get a sonnet from a streeler. Regardless, you must continue to build upon what you've learned. In that regard, I've asked your professors to help hasten your progress with some extra assignments. Ok, học luôn sir. Professor Ronan did mention something about that. In fact, Professor Ronan will meet you outside momentarily to assign your first one. Now, regarding the trip to Hogsmeade I mentioned earlier, we've arranged to replace the supplies lost on your way here, including seeds, potion recipes, and spellcrafts. Thank you, Professor. And Mr. Ollivander will connect you with the perfect wand. You've managed your classes well with a borrowed wand, but you'll find the magic you cast with your own wand to be far superior. Can you tell me more about the potions shop, Professor? J. Pippin's Potions stocks a wide array of potions ingredients. Thế là mình nạp tiền vào mình mua gậy đúng không? Giống như mẹ mua gậy bia ấy. Professor Sharp asked that they have a couple of particular recipes on hand for you. I've never heard of a spellcraft before, Professor. What is it? A spellcraft is a recipe of sorts used when conjuring objects. I shall explain more about them when you begin working with transfiguration magic. There's an Ollivander's in Hogsmeade. There is. Most people are familiar with the shop in Diagon Alley. We're fortunate to have someone like him nearby. Mr. Ollivander is a genuine craftsman and highly skilled wand maker. I would trust no one else to pair me with a wand. Thôi, đi thôi. I'm eager to get to Hogsmeade. Con không hỏi đâu. Very Thề well. hỏi nhiều cũng đéo hiểu cái gì cả I'd like cô you to ạ. make your first visit to the village with a classmate. Help you get your bearings. Tốt nhất là không nên hỏi Perhaps nữa. Sebastian Sallow or Natsai Onai. I've noticed you spending time with them. Tôi nên Sebastian Sallow. Nati đi nhỉ? I'd like to go with Natty. Excellent choice. Miss Onai is one of our most talented students. And she knows Tôi mà the đi cùng area. cái thằng kia là bị hư She'll hỏng keep đấy. you well clear of any of Victor Rookwood's undesirables en route. Rookwood? A rather Tôi mà đi cùng với thằng unsavory Sebastian là local. hư hỏng Best to ngay. avoid him and his associates, including his right hand of sorts, Theophilus Harlow, if you can. Once you've finished Professor Ronan's assignment, your friend will meet you at the castle doors. No time to waste. The sooner you complete your work, the sooner you can enjoy a butterbeer at the Three Broomsticks. Mẹ mình nghe hấp dẫn thế nhở? Mẹ cứ nhắc đến bia thôi cô ạ. Cô cứ nhắc đến bia hoài là cô làm như ở cháu bợm lắm ấy. Ô, đéo gì à? À, 44 vàng kìa. Mấy khóa này làm sao mà phá được nhỉ các bạn nhỉ? Bây giờ làm gì nhỉ? Nhiệm vụ gì nhỉ? Báo cáo Ronen à? Không có gì này.
Revelio. Đấy, tôi có 3 này mà. Thế từ. Hôm nay hết sạch rồi. Ồ, ông thầy múa quạt này. Ah, there you are. Thế là múa quạt à thầy? You have a new spell to teach me, Professor. Indeed I do, and an exceedingly Reparo. useful one at that. The mending charm, Reparo. Fixes things right up, makes a broken object good as new in the blink of an eye. Blink of an eye. It seems as if that might come in handy. More frequently than one would imagine. As Professor Weasley mentioned, I am not the only one who will be teaching you spells outside of class in an effort to catch you up with your peers. A number of your professors have agreed to do so as well, but first, each shall ask that you complete a few preliminary tasks to hone your magic. I have arranged some for today. See them through and then report back to me. We will have you casting Reparo in no time. Game này phải game thời trang đâu. Why must I first complete tasks to learn Reparo? No lesson or lecture can compare to first-hand experience, and these tasks should provide you with just that. Such experience is invaluable when mastering any new bit of magic. Okay. I'll start on the task right away, Professor. Mẹ ông nói thế, tôi chả lẽ tôi không làm. Khác thì phản thầy đâu. Quên, để biết chỉnh. Revelio. This is the right area. I wonder where the flying page is. Dừng lại em ơi. Thu thập. À. Got it. Akios. Protego. Revelio. Cái điểm gì ta? Kéo tượng lại à? Accio. Levioso. Ô. Chữa lành vết thương. Revelio. Lumos. A flying page must be around here somewhere. 142 staircases, and this is where they put me. Thầy ơi, em tìm hết rồi thầy ơi. I trust the preliminary tasks. I completed the assignments, Professor. Marvelous. You clearly know your way around basic charms. Let us give the old mending charm a try then, shall we? Remember to be deliberate in your enunciation and movements. I want to see some vigor. Now, wand at the ready. Yes, sir. Yes, sir. Remember, your wand is a conduit of your magic. Đuổi đến đít tôi, nó đuổi đến đít tôi. Đi battle. Wow. Oh. That's it. Very good. If you would like to practice mending something, have a go with that broken statue in the alcove by the water. It allegedly symbolized... Thầy nói ít thôi. Perhaps a jilted lover thought it too accurate and lashed out. Ủa, xong cái đéo gì vậy? Rồi, bây giờ đến bài tập gì nữa? Còn một bài tập nữa mà. Protego. Accio. Revelio. Ồ. Sao có em tóc hồng múa đây vậy? Accio. My family to play a game of Quidditch on the moors during the holidays. Revelio. Phòng đầu thuốc rồi. Không chơi đâu. Chơi với phòng này nghiện lắm. Phòng chơi đồ. Lumos. That spot must be a clue.
I should look around in case it's nearby. Đấy, nó sẽ là một manh mối gì đấy mà. Nó xung quanh đây thôi. Revelio. Đây có máy gì đây? Đi về cái chỗ vừa mình đi qua luôn mà. This looks like the location from the painting. What could be so special about it? Let's get you back to your frame, little moth. À, mình phải bắt bướm về khung tranh à? Hay như nào ta? I knew there was a connection. I should tell Lenora that I solved the puzzle of that empty frame. Tôi hiểu rồi, mẹ mình thấy là có mấy bức tranh màu bướm kia là tôi chưa hoàn thiện xong đâu. Tôi còn phải dắt bướm về nữa. Có nhiều vụ trên này. Oh dear, I shall get in trouble for this. Is everything all right? Oh, hello. Thank you for asking. I'm Cressida, by the way. Tôi mà làm mỗi nhiệm vụ chính thì nó bị nhanh quá. All right. I may be in a spot of trouble with the librarian. You see, I'm fond of creating my own charms. Thought I'd perfected my light as a feather charm to use on my library books. My arms get so tired carrying them around all day. But I must have confused the Latin word for feather with bird in my incantation, because when I opened my bag just now in the library, they literally took flight. Nhưng tôi nhầm lẫn từ lông và từ chim. Là lông chim à? That sounds a rather complicated way to simply avoid carrying your books. Possibly. But where's the fun in simplicity? New charms and spells have to come from someone. Why not me? I collect the books and remove the charm myself. Except this isn't the first time one of my charms has threatened the peace of the library. Our meet told Madame Scribner they were my books flying around. So she said that if I caused her any more trouble, she'd write to my parents. Perhaps you could get them for me. There are only 5. She won't be suspicious of a new student looking around. Why did Army tell Madame Scribner that they were your books? Oh, to be perfectly honest, I don't think he meant any harm. I think he was impressed, bragging on my behalf. Amit spends a lot of time gazing at the stars, but he knows a good charm when he sees one. Nếu tôi có thời gian. I suppose I could help, if I have the time. Oh, I'd very much appreciate it. One of the books is my diary. I'd rather it not fall into the wrong hands. If you could collect them and bring them to me, I can remove the charm. Giúp em gái này mới được. I'm going to have to use Accio to get to those books. Accio! Got it. Only 4 more to go. Nhưng mà không được để lộ đúng không? Accio! This must be Cressida's diary. I'd want this back too if I were her. Hôm nay có thể một ngày tuyệt vời cho đến khi Gareth vùng vảy hỗn hợp mà cậu ta tạo ra từ dung dịch bọ gân hoàn hảo của mình. Cậu ta đúng là đồ cá biệt, luôn thể mình biết tất cả về độc dược, lúc nào cũng phá buổi học của sở sút sạp với mấy thí nghiệm của mình. Mình khá chắc nếu như cậu ta không phải cháu trai của giáo sư Wesley, cậu ta bị đuổi học còn cù nữa rồi. Bữa tối nay là buổi sống khói approach. Mình thích món bánh nhân hơn mẹ, đúng là kiểu nhật ký của bọn con gái, thể viết nhiều thực sự. Hello, looking for me? Đúng rồi đấy. Natty, I hope I haven't kept you waiting long. Not at all. Professor Weasley tells me that you need to go to Hogsmeade. You must be eager to have your own things again. And to see the village. I've been looking forward to it. Good. Shall we set off? Bây giờ đặt đồ ăn đến khi nào đồ ăn đến là đẹp này. Là chúng ta về nghỉ học là đẹp này. Chiku. Ê đi đà. Chạy từ từ thôi chị ơi. Bạn ơi. Tôi mệt lắm.
Bạn đợi tôi tí, bạn vội thế. Revelio. Xem xung quanh đây có đồ gì dùng được không ấy mà. Cửa khóa mẹ rồi. Mấy khóa làm sao mà mở được nhỉ các bạn nhỉ? Sao lại chắc có lockpick nhỉ? Ui ơi, yêu nhau lêu. Thời nào yêu nhau còn ngồi ghế đá ngắm hồ nữa. Trời ơi. Vào nhà nghỉ đi. Ôi đây muỗi nó cắn cho đấy. And here we are. It is hard to know where to start. Ê, đợi tí, thấy hòm, đợi tí, xin 5 giây. And you can get any sweet you can imagine at Honeydew. Đấy, 41 vàng I could not choose a favorite shop here. It changes with every visit. I can tell you that you are certain to find everything you need in Hogsmeade. Always have room for an extra cauldron. Revelio. I thought it was a good idea myself. Sách này. Very good idea. I should be happy. Đợi tí, xin 5 giây nữa. Wow. Trời ơi. Thịt bẹp đồ trong này free các bạn ạ. Cái này chắc đẹp à? Ủa trông đẹp ấy. Đây skin mà. Revelio. Ăn trộm đó. Revelio. Thế cái bàn sai kia ngăn cản mình thế nhở. Thôi làm cho xong cái nhiệm vụ đi các bạn ạ. Tí mình kiếm tiền xong. Thì cậu đi đâu cậu cũng vội vàng như này cậu. Phải làm giàu chứ cậu. Mình đã nghèo rồi. Thấy mấy nhà nào không khóa cái là phải vào luôn, cậu hiểu không? Professor Weasley said that you need to get potion recipes, spellcraft, some seeds, and Mika. a new wand. Of course, you will enjoy Mr. Ollivander. Không ai thấy tôi And nói I gì am à? keen to see what Hello. you will do with a wand of your own. Hello. You should be able to collect everything you need and still have time to explore a little as well. Experience Hogsmeade at your own pace. We can meet up in the town circle when you are finished. Ok nhá. Enjoy yourself. I will see you soon. À, mình đéo tia từ sớm đi. Ủa, cái map nhỏ à? Ui à, không cần, tôi sẽ tự khám phá rồi. Revelio. Ôi, đi rung lụa rồi. Nhà nào gần gần khóa cửa đấy. Behave, damn you! The beasts are omen là gì? Ông ấy làm trò gì đấy? Ông ấy đứng lên làm gì luôn á? Revelio. Đây có một cửa hàng gì này cần phải vào này. Welcome to J. Pippin's Potions. Tiệm độc dược à? Đợi cháu tí nhá, cháu equip đồ cái chú. Cháu mặc đồ vào cho nó mẹ mình đẹp trai tí chú ạ. Pardon me, sir. Oh, thank goodness. When I heard the bell, I thought you were Miss Lawang. Not that she deigns to come here. Though I don't believe I've seen your face here before, either. It's my first time in Hogsmeade, actually. Is it really? Well, Parry Pippin at your service. And this is J. Pippin's Potions. Potions for all ailments.
You'll have read it on the sign, of course, but Grandfather always made me say it in full. How may I help you today? Professor Weasley sent me to collect some recipes. I'm new at Hogwarts. Chắc chúng ta dừng ở đây rồi các bạn She sent the owl about. Thôi mai I chơi set tiếp your nhỉ. things aside Yên tâm đi, tôi immediately. sẽ I suspected if nốt you're đoạn này anything nhá. like I was at Tôi your không chơi age, lén đâu các bạn, you'd yên tâm. want your potion Tôi sẽ chơi để supplies. cắt clip luôn. Is it not the most fascinating art, potion making? Rivals anything you can do with a wand, I've always said. Are potions really that versatile? They may not be as showy as spellwork, but make no mistake, they are just as powerful. They can heal, destroy, protect. You'll discover all of this soon enough. As it's your first time in, I should mention that it's not just potion recipes I sell. I also offer ready-made drafts for all manner of uses, and I unveil new ones from time to time. Ông nói Pop in nhiều when thế, you can, so you nói don't ít miss out thôi. on anything. Nói But for nhiều now, buồn ngủ thực sự. let's get you those recipes, shall we? Ồ, lấy công thức à? What can I do for you today? Công thức mình đang cần mua gì nhỉ? Mua hai này à? Feel free to take a look at the rest of my inventory, or come back another time if you're in a rush today. Bán bớt đi nhỉ? Ô. Từ từ chú nhá. Đợi chào tí. Phun rồi đúng không ta? Rồi, chả bán bớt đồ cho nó chặt kho đồ ấy, chặt kho đồ quá chú ạ. What can I do for you today? Cháu hơi nhiều tiền chú ạ. Cháu bây giờ mua cái gì bây giờ nhỉ? Đồ ấy kíp và nó sẽ không bán đâu đúng không? Thử nhá, hình như thử thách này được nhận quà hay sao này. Revelio. À chú có gì không cho cháu bú với? À chú hình như có nhiều thứ lắm. Đấy. Bắt nốt mấy quyển sách á. Revelio. Nhiều thứ phải làm ở đây phết đấy. Accio. Revelio. Nếu như mà mình muốn kiểu chơi full collective ấy thì mình sẽ phải làm nhiều thứ lắm. Này, nhìn này nhỉ. Sợ quá ha. Đây là gói quà. Accio. Revelio. Thôi, tôi nghĩ là mai anh em mình chơi tiếp nhỉ. Mai nếu như mà anh em nào muốn xem hành trình đi học của tôi nữa thì ngày mai nhé các bạn nhá. Ngày mai 9 giờ tôi sẽ on. Với tựa game này tôi chắc chắn tôi nghĩ là tôi sẽ on sớm các bạn ạ. Vì tôi sẽ bị nghiện đấy. Tôi sẽ nghiện và tôi sẽ không đến cái mức gọi là ngủ quên được đâu các bạn ạ. Hãy tin tôi. Lưu và thoát.